Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 35, sau khi Diệp Phàm lấy mạng Hàn Dịch Thủy, anh ấy đi tới một ngôi làng nhỏ thì vô tình bắt gặp tên Đoạn Đức béo ú kia đang nhìn ngang ngó dọc. Lúc này, ở phía xa, Diệp Phàm vẫn lặng yên quan sát, còn Đoạn Đức, lão ta sau khi cơm no rượu say thì loạng choạng đứng dậy, lảo đảo đi về phía trước. Ở phía xa, Diệp Phàm thấy vậy cũng nhanh chóng đi theo. Rất nhanh, đi theo bóng dáng Đoạn Đức, Diệp Phàm tới một cái động thiên. Tới đây, Diệp Phàm dừng lại ở bên ngoài. Tuy vậy, chỉ sau thời gian ngắn ngủi, bên trong động thiên kia lại xảy ra động tĩnh. Một tiếng hét vang lên, thân ảnh cấp tốc lao ra, nơi đây lại bị người ta trộm đồ. Nghĩ đến đây, Diệp Phàm thở dài, tên kia đúng là đạo sĩ bất lương. Khẽ lắc đầu, Diệp Phàm liền phi hành đuổi theo phía sau Đoạn Đức, đến một khu rừng đào có ghi hai chữ Huyền Nguyên, Đoạn Đức đột nhiên biến mất. Thế vậy, Diệp Phàm nhanh chóng đáp xuống, cẩn thận quan sát, anh ấy đột nhiên phát hiện phía xa có một tiếng la hét, sau đó công kích từ đâu lao tới. Ngay lập tức, thân hình cấp tốc xoay chuyển, Diệp Phàm phải nhanh chóng tránh né công kích như mũi tên đang phóng đến. Thế nhưng, công kích kia cực nhanh, chỉ sau tích tắc, nó đã đánh trúng người Diệp Phàm, bởi vậy anh ấy đã ngay lập tức phải lấy ra chiếc lưu đồng phòng ngự. Giữa không trung, thân hình Diệp Phàm liên tục xoay chuyển, trong tay anh ấy, chiếc lưu đỉnh kia cũng không ngừng va chạm vào đạo công kích kia. Thế nhưng, đạo công kích kia quá mạnh, chỉ sau đoạn thời gian ngắn, công kích đã khiến thân hình anh ấy phải lùi lại. Bất chợt, từ trên không trung xuất hiện một món bảo vật gì đó. Ngay lập tức, Diệp Phàm liền lao lên định chụp lấy thì phía xa, thân ảnh Đoạn Đức xuất hiện. Lấy tốc độ cực nhanh, hắn ta đã vượt lên phía trước và nắm lấy bảo vật trước mắt Diệp Phàm. Sau đó, hai người rơi xuống đất. Lúc này, nhìn tên đạo sĩ bất lương lại một lần nữa hớt tay trên của mình, Diệp Phàm vô cùng tức giận. Thế nhưng ngay lập tức, tên kia liền trách móc anh ấy. Điều này cũng bởi ở phần mộ yêu đế, Diệp Phàm đã lừa Đoạn Đức xuống hàn đàm, sau đó lại bị hai tên kia bắt đi suýt nữa bỏ mạng. Cuối cùng, Diệp Phàm nói cho hắn mình biết khối lục đồng ở đâu. Tuy nhiên, trong khi hai người nói chuyện thì ở phía xa, một thân ảnh nữ nhân xuất hiện. Sau đó, thanh âm vang lên quát: "Lá gan của ngươi đúng là không nhỏ, xâm nhập trọng địa của chúng ta sao? Đây chỉ là hiểu lầm mà thôi, việc ở đây không liên quan gì tới ta. Nếu như ngươi đã tới nơi này, cũng coi như đó là một cơ duyên đi." Dứt lời, vị nữ nhân kia đã ngay lập tức phát động công kích về phía Diệp Phàm. Thế vậy, anh ấy nhanh chóng tránh né. Thế nhưng, vị nữ nhân kia chưa dừng lại, ngay lập tức công kích tỏa ra màu vàng rực như mũi khoan đã liền lao về phía Diệp Phàm. Đối diện với nó, bàn tay ngưng tụ lực lượng, một nắm đấm khổng lồ trong tay Diệp Phàm cũng liền đánh về phía trước. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ ầm ầm bạo phát làm nơi đây rung động kịch liệt. Sau khoảnh khắc đó, hai bên bất chợt dừng lại. Nhìn nữ nhân tên Tần Giao vừa xuất hiện, sau khoảnh khắc giao phong, Diệp Phàm mới biết đây chính là người của yêu tộc. Ngay lập tức, thanh âm anh ấy liền vang lên nói: "Ta muốn hỏi, có một trái tim bay ra từ trong phần mộ yêu đế, ở chỗ các ngươi có đúng không? Chuyện ngươi biết không ít nhỉ? Đúng vậy, nó đang ở trong tay chúng ta." Nói vậy, có một nữ tử hoàn mỹ, diễm lệ vô cùng cũng ở chỗ này sao? Ngay cả điều này mà ngươi cũng biết, đó là hậu nhân của đại đế, tại sao ngươi biết được? Ở đây còn có một thiếu niên, có tuổi xấp xỉ ta đúng không? Những gì ngươi biết đúng là không ít. Ta muốn gặp thiếu niên đó. Thật có lỗi, hắn đang bế quan, sợ rằng không cách nào gặp ngươi được. Ta muốn gặp hậu nhân của yêu đế. Đương nhiên có thể gặp, vốn chúng ta cũng định đem ngươi tới chỗ nàng. Dứt lời, vị nữ nhân kia liền lao về phía Diệp Phàm, định bắt lấy anh ấy, thì đột nhiên ở phía xa, Đoạn Đức ngồi trên chiếc bác cổ, nhanh chóng lao tới. Sau đó, hắn ta nắm lấy tay Diệp Phàm và kéo nhanh đi. Thấy vậy, Diệp Phàm giật mình, anh ấy chỉ đành mặc cho tên kia lôi mình theo mà thôi. Thế nhưng phía sau, công kích của vị nữ nhân kia thì chưa dừng lại. Bởi thế, lấy ra một đạo phong ấn, Đoạn Đức liền phóng thẳng về phía sau. Chỉ sau tích tắc, đạo phong ấn kia đã liền hóa thành cờ trận khổng lồ. Ánh tím tỏa ra, nó liền biến ảo huyễn hóa và trận pháp ngăn cản vị nữ nhân kia lại. Còn Diệp Phàm cùng Đoạn Đức, hai người cũng mau chóng bay về phía xa. Cứ thế, hai người liền biến mất trong khu rừng đào kia. Thân ảnh vừa rơi xuống, một mùi thơm ngát lan tỏa khắp khu rừng, làm cả hai có chút hứng thú. Ngay lập tức, hai người liền tiến tới. Đến đây thì hết tập 36 Giả Thiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.